Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Mình là Kiến, mình là một Light Worker, Reiki Healing Practitioner và hy vọng sẽ là một người bạn đồng hành với mọi người trong hành trình phát triển tâm linh, sự chữa lành và tìm lại đứa trẻ bên trong. Hôm nay thì chúng ta sẽ tìm hiểu về một cái phương pháp chữa lành có mối liên hệ quan trọng với một trong những cái công cụ thanh lọc năng lượng mà như đã nêu ra trong mục 3 của video lần trước, đó là sử dụng chai Thái Dương Lam Thủy hay là Blue Solar Water Bottle. Vậy tại sao không phải là tìm hiểu luôn về cách sử dụng và công dụng của chai nước Thái Dương Lam Thủy này mà lại đi học về cái phương pháp chữa lành thần bí kia trước? Thế thì nếu chỉ nói về chai nước này không mà không hiểu rõ nguồn gốc của việc sử dụng chai nước màu xanh kỳ lạ này thì quả là đáng hờn đó. Thế thì sơ lược đó là chai nước Thái Dương Lam Thủy thì gắn liền với phương pháp chữa lành Ho'oponopono. Vì vậy chai nước này còn được biết tới như là chai Ho'oponopono. Phương pháp Ho'oponopono thì tuy được biết đến hơn trong số những cái phương pháp chữa lành anh chị em họ hàng liên quan, nhưng mà phương pháp này đối với mình thực sự hiệu quả khi mình mới bắt đầu hành trình chữa lành và yêu thương bản thân vào khoảng 1,5 năm trước. Hành trình chữa lành thì không bao giờ hoàn toàn kết thúc, vì mọi sinh vật đều tiến hóa và phát triển để đạt đến cái version, tức là cái trạng thái tốt đẹp hơn. Và tất nhiên là bạn cũng vậy, tức là cái linh hồn của bạn hay là cơ thể bạn thì sẽ không dừng lại ở mức chữa lành cho quá khứ, phải không nào? Chính vì vậy đây là lý do mà mình quyết định sẽ chia sẻ với mọi người về cái phương pháp chữa lành Ho'oponopono thay vì chỉ nói về cách sử dụng và công dụng của chai nước Thái Dương Lam Thủy. Sau một hồi dựng video và edit video thì mình quyết định là sẽ chia chủ đề Ho'oponopono thành 2 video. Ở video đầu tiên, tức là ngày hôm nay, thì mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái kiến thức sơ lược về Ho'oponopono và cách thực hiện Ho'oponopono mantras trong việc tha thứ cho bản thân và chữa lành cho các mối quan hệ nhé. Và video thứ hai chắc là sẽ ngắn gọn hơn rất nhiều với nội dung xoay quanh chai nước Thái Dương Lam Thủy, hay còn gọi là chai Ho'oponopono. Ở video hôm nay thì sẽ hơi dài một chút nhằm đáp ứng đủ thời lượng để truyền tải thông điệp. Và nếu bạn có thể nhẫn lại để theo dõi hết thì video này chắc chắn sẽ không làm bạn thất vọng đâu, mà ngược lại còn đem đến cho bạn rất nhiều thông tin tích cực và bích nữa nha. Vậy nên chúng ta hãy bắt đầu với dàn ý của video đầu tiên này nhé. Mở đầu thì mình sẽ giới thiệu sơ lược với các bạn về phương pháp Ho'oponopono, đôi nét về cái tín ngưỡng và niềm tin về cuộc sống của người Hawaii cổ đại. Và tiếp theo đó là phương pháp chữa lành với Ho'oponopono mantras, tức là 4 câu thần chú hay là affirmation đơn giản nhưng đầy uy lực. Và lồng ghép vào trong các mục thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về quan điểm cũng như là kiến thức của mình về sự vận hành của vũ trụ, luật nhân quả, luật hấp dẫn, cái bẫy của bản ngã, năng lượng tính nam và năng lượng tính nữ và rất nhiều điều thú vị khác nữa nhé. Trước hết, Ho'oponopono là kỹ thuật cổ xưa của người Hawaii. Cái từ Ho'oponopono thì được cấu tạo bởi Ho tức là to make, Pono là right, Pono là right, to make everything back to its right place, hay là restoration, tức là khiến mọi thứ xung quanh ta trở về đúng vị trí của nó. Nếu mà bạn nào có cách dịch dễ hiểu và chính xác hơn thì hãy comment bên dưới giúp mình nhé. Và làm thế nào để mọi thứ được về đúng chỗ? Thì người Hawaiian cổ đã quan niệm rằng mọi sự vật, sự việc xảy ra xung quanh chúng ta, bất kể không gian, thời gian, đều chịu tác động và ảnh hưởng bởi suy nghĩ, hành động của chính chúng ta tạo ra. Cũng giống như là thuyết nhân quả hay là tạo và chịu nghiệp mà chúng ta thường nghe trong kinh Phật, lời răn của đạo mẫu hay bất kỳ tôn giáo khác. Con người thường có khuynh hướng đổ lỗi cho hoàn cảnh hoặc là đổ lỗi cho người khác để biện hộ cho sự thất bại hay những cái điều không mong muốn xảy ra đối với mình. Sự biện hộ này thì xuất phát từ cái bẫy của bản ngã hay là ego, mà không phải là ai cũng có thể dũng cảm hay là đứng ra để dám nhìn nhận và tự đánh giá lại bản thân. Theo quan niệm của người Hawaiian cổ thì quả nghiệp sẽ chỉ được cân bằng với con số 0 khi mà bản thân bạn phá bỏ được hàng rào bóng tối của cái tôi và bước ra ngoài ánh sáng khi mà biết chấp nhận và tự gánh vác trách nhiệm của bản thân mình trong mỗi hành động, lời nói và suy nghĩ. Hay nói cách khác, nếu bạn dám nghĩ, dám làm thì cũng nên dám nhận trách nhiệm. Tới đây thì có thể bạn nghĩ là mình đã làm rất nhiều việc trong quá khứ, sự việc cũng đã diễn ra rồi và không thể thay đổi được nữa. Vậy thì cứ cho qua đi được không?
cứ để thời gian làm lặng trôi đi mọi thứ được không? Tuy nhiên thì theo như mình nghĩ thì vũ trụ này được vận hành dựa trên thuyết năng lượng. Như cách giải thích trong vật lý học thì năng lượng không tự sinh ra cũng không tự mất đi, mà nó chỉ chuyển từ dạng này qua dạng khác. Với năng lượng thì thời gian chỉ là khái niệm ảo, gần như là không tồn tại. Vì vậy thời gian sẽ không rửa trôi hay là xóa đi những cái năng lượng thấp tích tụ từ những cái hệ quả trong quá khứ, mà nó sẽ tích lại thành một cái cây độc tồn tại vô hình trong não của bạn. Hay nói cách khác, bạn miễn cưỡng nhiều thời gian trôi đi để quên quá khứ, nhưng mà những cái chuyện xảy ra đã khắc vào tâm trí của bạn, và đột nhiên một ngày nào đó bạn sẽ nhớ ra chuyện cũ, có thể là trong vô thức, và từ đó sẽ hình thành tấm rào ngăn cản bạn tiến đến những cái cơ hội mới. Ví dụ như là bạn đã từng chia tay rất đau khổ, hay là chia tay trong một hoàn cảnh vô cùng ngớ ngẩn trong quá khứ, nhưng mà bạn muốn tỏ ra kiêu hãnh hay là kiên cường. Bạn thường nói với những người xung quanh là mình rất ổn, mình chẳng sao cả, chả qua là gặp sai người, sai thời điểm, hoặc nhưng mà sau đó thì khi mà bạn chưa được chữa lành, hay là chưa thực sự là tha thứ cho bản thân mình, bạn gặp một người khác và rồi lại lặp đi lặp lại cái pattern cũ trong quá khứ, nhưng mà chưa chắc bản thân bạn đã nhận ra điều đó. Và đến lúc bạn gặp được một người tốt thực sự và thực sự là dành cho bạn, thì bạn lại nghi ngờ, chắc cô này hay anh này cũng như bao người khác thôi, cho nên là bạn tự dựng cái rào cản để ngăn không cho họ tiến vào cuộc sống của bạn. Người Hawaii hiền cổ tin rằng mọi thứ xảy ra trong cuộc sống của mỗi người đều có ý nghĩa riêng của nó. Nếu không đem lại kết quả tươi vui hạnh phúc thì cũng mang lại cho mỗi người một bài học cần phải học nhuần nhuyễn. Quá khứ thì không thể thay đổi được, nhưng mà bạn cần phải biết cách tha thứ, chấp nhận, và chỉ khi đó thì mọi nghiệp quả mới trở về con số 0, để bạn có thể bắt đầu lại từ vạch xuất phát trong thời điểm hiện tại, và bắt đầu trồng lại những hạt giống tâm hồn để hái hoa gặt quả trong tương lai nhé. Và phương pháp Ho'oponopono truyền thống thì được xây dựng trên những cái nền tảng về quan niệm nhân sinh quan này. Và phương pháp truyền thống thì đầy đủ và rất là phức tạp, và có rất nhiều người, bao gồm cả những người chữa lành hay là healers, thì dành cả đời ra để nghiên cứu về Ho'oponopono riêng. Và qua thời gian thì người ta có thể đúc kết và đơn giản hóa một số phần trong Ho'oponopono mà chúng ta có thể áp dụng mỗi ngày. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu về Ho'oponopono Mantras nhé. Nếu bạn nào từng theo dõi blog của mình đợt trước thì sẽ thấy bài viết này hơi khác với cả video này. Bài viết ở trên blog của mình thì lúc đó không phải là sai, nhưng mà không được đầy đủ cho lắm, và mình muốn bổ sung những cái điểm không được đầy đủ đó trong video này nhé. Ho'oponopono Mantras là cái phương pháp cực kỳ đơn giản hướng đến sự tự chữa lành thông qua cách tự tha thứ cho bản thân, đặc biệt là sự tha thứ trong các mối quan hệ tình cảm. Từ xa xưa thì người Hawaiian cổ tin rằng bệnh tật bắt nguồn từ mâu thuẫn, ganh ghét, ác cảm và thù hận. Và chỉ có sự tha thứ mới giúp con người thức tỉnh và phá bỏ cái vòng luẩn quẩn đó. Sự tha thứ có thể giúp con người trút bỏ gánh nặng tâm lý và những luồng suy nghĩ và năng lượng tiêu cực xoay quanh những cái mối hiềm khích. Và chỉ khi bạn rũ bỏ được những cái luồng khí tiêu cực này thì ngay lập tức cái dynamic của vũ trụ hay là trong cái cuộc sống của bạn sẽ được xoay chiều cho bạn. Thì Ho'oponopono Mantras gồm 4 câu nói cực kỳ ma thuật đơn giản như sau là I'm sorry, tôi xin lỗi, please forgive me, hãy tha lỗi cho tôi, thank you, xin cảm ơn, I love you, và tôi yêu bạn. Thế bạn sẽ tự hỏi, vậy mình phải nói 4 câu nói trên với ai đây? Câu trả lời là đây là 4 câu thần chú để bạn tự nói với chính bản thân mình, nhưng ở mức độ cao hơn, tức là your higher self, hay là tâm hồn của bạn, soul, và sự nhiệm màu của vũ trụ, universe. Với những cái linh hồn hay là vị thần bảo vệ bạn, có thể là gia tiên, ông bà, hay là thần linh, tùy thuộc vào những tôn giáo và đạo giáo mà bạn đặt đức tin vào nhé. Khi đi sâu vào từng câu nói ma thuật thì mình muốn chia sẻ với mọi người về cái trình tự của 4 câu mantra này, là không nhất thiết trong các sách hay là báo hướng dẫn nó phải giống nhau, và rất may là cái trình tự này thì không quá quan trọng. Tuy nhiên thì mình thích cái trình tự như đã nói ở trên, tức là xin lỗi, xin tha thứ, bày tỏ sự biết ơn và nói lời yêu thương. Cái trình tự này thì khiến mình
cảm thấy như là cái người cầu nguyện ấy đang thực sự có tâm ý và chân thành và mong muốn được yêu thương. Ở trong một số văn bản, video hay là bài viết khác thì người viết bài sẽ đặt câu tôi yêu bạn lên trên đầu trước khi nói sorry hay là forgive me. Thì có thể là do mình quá nhạy cảm, nhưng mà theo mình thấy, tức là trong cái cách sắp xếp thứ hai này, thì cái trình tự này khiến cho mình liên tưởng đến một đứa con rất hay mắc lỗi và không thể tự xử lý được cái hậu quả, nên mới đi nịnh nọt cha mẹ là ba mẹ ơi, con yêu ba mẹ lắm, nhưng mà con lỡ bóc tem chuyện này chuyện kia rồi, vậy nên ba mẹ chịu khó đi đổ vỏ dùm con nhé. Đi bỏ qua cái trình tự ở trên thì điều đáng nói ở phương pháp này đó là sự cực kỳ đơn giản, có thể áp dụng cho mọi lúc mọi hoàn cảnh. Kể cả khi bạn không học thiền hay là không thiền, không đi sâu về tâm linh hoặc không tìm hiểu về tâm linh, thì cái phương pháp này hoàn toàn phù hợp với bạn. Tuy vậy thì việc thiền và đạt trạng thái thiền sâu sẽ giúp bạn đẩy nhanh quá trình tha thứ và nhanh chóng nhận được thành quả nhé. Vậy chúng ta hãy bắt đầu với Ho'oponopono Mantras nào. Tiên là bước chuẩn bị. Bạn hãy tìm một nơi thanh vắng, không khí trong lành hoặc là có không khí được lưu thông. Có thể là ngồi trong phòng riêng nhưng mà có cây xanh xung quanh, hoặc là ngồi gần thiên nhiên. Có thể đảm bảo bạn có một không gian tĩnh lặng riêng ít nhất là trong 30 phút và không bị làm phiền. Sau đó tìm một chiếc ghế mà bạn có thể ngồi thoải mái, hoặc đặt một tấm nệm mỏng để ngồi bệt, hay là trải một chiếc thảm yoga ra mà bạn có thể nằm ra. Chọn tư thế thoải mái nhất, hoặc là ngồi hoặc là nằm. Nếu mà ngồi thì hãy ngồi thẳng lưng và từ từ thả lỏng các cơ trên cơ thể của bạn. Hai lòng bàn tay hướng lên trên và ngẩng khuôn mặt của mình lên nhé. Nếu mà bạn nằm thì hãy nằm ngửa và hai tay hướng lên trên và để dọc theo cơ thể của mình. Việc nằm hay ngồi thẳng thì sẽ giúp bạn tận dụng được tối ưu khả năng của phổi của mình và lưu thông khí huyết trong cơ thể dễ dàng. Việc thiền Ho'oponopono thì sẽ được thực hiện vào mọi thời điểm trong ngày khi mà bạn rảnh rỗi. Tuy nhiên thì mình lưu ý với các bạn, nếu mà bạn nào mà yêu bóng vía và sát âm thì các bạn nên thiền vào buổi sáng hoặc ban ngày khi có mặt trời lên nhé, thay vì là thiền vào buổi tối. Tại vì là ban ngày thì có năng lượng dương từ mặt trời toát ra thì sẽ bảo vệ được bạn. Và trong khi đó, khi mà trời càng về chiều tối, nhất là sau khi mặt trời lặn, thì khí dương sẽ ngày càng ít đi, tính hàn hay là âm khí sẽ tăng lên. Và khi đó các linh hồn lảng vảng sẽ hoạt động cực kỳ mạnh mẽ, bởi vì họ sẽ không bị tiêu hao năng lượng như là lúc ban ngày nữa. Và điều đó cũng có nghĩa là bạn sẽ dễ bị ốp hơn vào buổi tối đó. Tuy nhiên nếu bạn thiền trong khuôn viên nhà ở, nơi mà bạn đã cực kỳ quen thuộc và hiểu rõ khu vực nào có nhiều dương khí, thì chắc là vẫn sẽ ổn thôi. Và khi bạn đã an tọa thì từ từ thả lỏng toàn thân và nhắm mắt vào. Hít thở chậm và sâu vài lần, như là một cách nhắc nhở sự thay đổi về năng lượng và trạng thái phản xạ của cơ thể. Bạn có thể bật bài thiền Ho'oponopono có sẵn ở trên mạng, hoặc là bật nhạc thiền phù hợp, hoặc không bật nhạc, tức là theo phải phong cách Zen. Khi tâm trí bạn đã ở trạng thái rỗng hoàn toàn thì đây chính là thời điểm thích hợp để sử dụng cái phương pháp Ho'oponopono Mantras. Bạn có thể nói những cái câu mantras này trong đầu, hay là nói nhẩm hoặc nói to rõ ràng. Như cái trường hợp của mình thì do mình hay nói chuyện với thú nhồi bông với cả những cái bạn vô hình lúc nhỏ, là mình chọn cách nói thành tiếng. Thực ra thì cái việc nói rõ thành tiếng sẽ giúp bạn giải tỏa được áp lực nhiều hơn so với việc tiếp tục suy nghĩ trong đầu. Vì nếu mà bạn nào mới tập thiền thì bạn sẽ cảm thấy khá là khó để đạt tới trạng thái không ưu tư. Và khi mà bạn đã có quá nhiều thứ cần phải suy nghĩ ở trong não rồi thì cái việc nói trong đầu sẽ không khác gì như là giọt nước tràn ly cả. Ta sẽ đi sâu hơn vào từng câu nói nhé. Mục đầu tiên mà có lẽ là rất ít sách báo nào nhắc đến, nhưng mà mình nghĩ là mục này cũng rất là quan trọng. Đó là bạn hãy đề cập cái lời cầu nguyện của bạn là gửi đến ai nhé. Tức là address your prayer. Theo mình thì thường thì mình sẽ gửi đến higher self của mình. Thì higher self thì chính là bản thân chúng ta, nhưng mà ở cấp độ cao hơn. Tức là cái cấp độ mà có thể liên kết với đấng tối cao, với thần linh và trụ vũ trụ.
Tiếp đó là gửi đến mặt trời, mặt trăng và các vì sao, các hành tinh mà mang đến sự ảnh hưởng trong cuộc sống của bạn qua những cái chu kỳ chuyển động của họ. Là gửi đến các thiên thần bảo hộ đứng tối cao, những linh hồn bảo vệ cho bạn, như là linh hồn của gia tiên, ông bà, những người đã khuất đi theo bảo vệ bạn mỗi ngày. Rồi gửi đến vũ trụ. Và cuối cùng hãy nói: xin hãy nghe lời cầu nguyện của con như sau. Câu đầu tiên, I'm sorry, tức là con xin lỗi. Việc nhận lỗi hay là nhận trách nhiệm thì không nên vòng vo. Khi mà tâm trí của bạn hoàn toàn trống rỗng, bạn sẽ không bị ảnh hưởng bởi các luồng suy nghĩ về những công việc hay là hoạt động trong ngày nữa. Và đây cũng chính là thời điểm phù hợp để bạn phản chiếu và suy ngẫm lại vấn đề cần được tha thứ và chữa lành của bản thân mình. Thế thì hãy kích hoạt cái khả năng tưởng tượng và tái tạo lại hoàn cảnh trong bộ não của bạn như là một thước phim quay chậm, và từ đó phân tích lại liệu là mình có trách nhiệm ở những phân khúc nào không. Bạn chưa nhận ra là mình có trách nhiệm ở đâu thì hãy nhắc đi nhắc lại câu xin lỗi này khoảng 10 lần nhé. Sau khi xin lỗi xong thì hãy xin tha thứ, tức là please forgive me. Thì ở đây bạn đang trả lại cái quyền lên tiếng cho chính cơ thể bạn, cảm xúc của bạn, tâm hồn của bạn và trái tim của bạn. Vì trong những cái hành động hay là suy nghĩ của quá khứ thì bạn đã hành động dựa trên lý trí và để cái tôi lên trên để bao biện cho bản thân mình. Cũng tức là đã vô tình hoặc là cố ý tước bỏ quyền lợi của trái tim và tâm hồn để lên tiếng. Con người cư xử thông minh và hợp lý nhất khi mà tâm trí, trái tim và tâm hồn đồng điệu và hòa làm một. Vậy nên đây chính là lúc mà bạn cần tĩnh tâm lại để lắng nghe sự sáng suốt của con tim và định hướng của linh hồn của bạn nhé. Tiếp theo, thank you, tức là xin cảm ơn. Cảm ơn, lời cảm ơn thứ nhất thì để bày tỏ sự chân thành và lòng biết ơn của bạn đối với chính mình, tức là your higher self. Lời cảm ơn thứ hai là bày tỏ sự trân trọng đối với những điều tốt đẹp mà bạn đang có được, như là có nước sạch để dùng hay là có bầu không khí trong lành để hít thở. Lời cảm ơn thứ ba là bày tỏ sự giác ngộ với bài học mà vũ trụ mang đến cho bạn. Và lời cảm ơn thứ tư là để thể hiện lòng biết ơn với sự che chở bao bọc của những người hay những linh hồn luôn ủng hộ và bảo vệ bạn. Và nếu bạn đã nhận ra cái bài học cần học trong cái mục đầu tiên, tức là I'm sorry, thì ở phần này thank you tức là chính là cái lời đúc kết đáp lại cho phần đầu tiên đấy nhá. Và chốt lại là nói I love you, tức là tôi yêu bạn. Thì qua câu nói này bạn sẽ tự gieo hạt giống tình yêu vô điều kiện và tiếp tục lan tỏa cái tình yêu này đối với người khác. Cái sự xô bồ bon chen của cái nhịp sống hiện tại khiến cho con người đặt ra quá nhiều hiểm nghi và cũng tạo nên những chàng trai hay là cô gái quá thực dụng. Chính vì thế mà con người chúng ta gần như quên đi cái tình yêu vô điều kiện, hoặc là suy nghĩ nó là cái tình yêu vô điều kiện này chỉ tồn tại trong truyện cổ tích. Tuy nhiên thì các bạn cũng đã nghe qua những cái bài phát biểu hay là cổ vũ tinh thần, rồi là chia sẻ kinh nghiệm từ những người thành đạt rồi, phải không nào? Người thất bại và người thành đạt nhiều khi chỉ khác nhau ở lối suy nghĩ. Suy nghĩ chính là cách bạn trực tiếp tạo ra môi trường sống xung quanh mình. Bạn suy nghĩ tiêu cực, nhìn nhận cuộc sống tiêu cực thì cơ thể bạn sẽ lụy theo cái dòng tiêu cực đó. Tâm trạng xấu đi, cảm xúc không tốt và bạn đang lan tỏa ra cái môi trường xung quanh trường năng lượng với tần số cực kỳ thấp mà không hay biết. Theo luật hấp dẫn thì bạn biết đấy, ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Bạn sẽ tự hút vào cuộc sống của mình những người tiêu cực tương tự như bạn. Những sự thiếu may mắn rồi là trở ngại, liên tiếp trở ngại, và tất nhiên là cuộc sống của bạn sẽ càng ngày xấu đi. Nếu bạn suy nghĩ lạc quan và biết trân trọng cuộc sống thì ngược lại, mây tầng nào hút mây tầng đó, vũ trụ sẽ đẩy vào cuộc sống của bạn với những người bạn tốt như bạn hoặc là tốt hơn bạn và có thể cùng bạn xây dựng một cái tương lai ngày một sáng lạn hơn. Vậy thì tình yêu vô điều kiện tồn tại hay không sẽ phụ thuộc vào lối suy nghĩ của chính bản thân bạn nhé. Mỗi con người hay bất kỳ sinh vật sống nào thì ai cũng muốn yêu và được yêu, phải không nào? Nếu trong quá khứ bạn đặt niềm tin và yêu mù quáng vào nhầm đối tượng thì tại sao bạn không lại dành cái tình yêu thương vô điều kiện đó cho chính bản thân mình trước nhỉ? Tại vì cơ thể này, trái tim, bộ não và linh hồn này sẽ luôn đồng hành với bạn, cùng trải qua bao nhiêu gian nan cực khổ. Thế thì tại sao bạn lại không quý trọng và yêu thương chúng trước?
Trước khi mà bạn cố gắng trao tình cảm đi cho một ai đó, có bao giờ bạn tự nhận ra sự chưa sẵn sàng của mình trong một mối quan hệ chưa? Các dấu hiệu để nhận biết những cái sự sợ hãi vô hình, không tin tưởng, không biết làm chủ cái nhịp độ phát triển của mối quan hệ, sợ mất, sợ bị bỏ rơi, vân vân và mây mây. Thì những cái điều kể trên ấy là thể hiện cho sự tổn thương chưa được chữa lành của linh hồn và đứa trẻ bên trong của bạn đó. Thế thì để yêu thương người khác đúng cách thì trước hết bạn hãy yêu thương mình đúng cách và vô điều kiện trước nhé. Vậy thì tương tự như là việc nói lời cảm ơn thì bạn hãy nói lời yêu thương với tất cả những gì bạn đang có và nhận được nhé. Và đừng quên mỉm cười sau khi nói xong 4 câu mantras này nhé. Đến đây thì bạn có thể hít thở vài lần thật sâu và thật chậm trở lại để lấy lại cảm giác trên cơ thể và từ từ mở mắt ra để kết thúc bài thiền Ho'oponopono này. Như đã đề cập ở bên trên thì bạn nào mà đã theo dõi blog của mình trước đó thì sẽ nhận ra một số điểm khác biệt về các yếu tố trong Ho'oponopono so với video lần này. Thì sau đây mình cũng sẽ chia sẻ luôn để mọi người cùng theo dõi nhé. Trong bài viết trên blog của mình thì mình có đề cập đến việc thiền Ho'oponopono khi có trăng tròn. Các bạn có thể tập Ho'oponopono mantras vào mọi thời điểm và không nhất thiết là bạn phải biết thiền. Nếu bạn không biết thiền thì bạn vẫn có thể nói 4 cái câu thần chú Ho'oponopono này như là những cái câu khẳng định và tự tha thứ cho bản thân mỗi ngày nhé. Và tất nhiên là đừng quên điểm mấu chốt của phương pháp này, đó là sự chân thành bạn ha. Tại sao lại thiền với mặt trăng? Mặt trăng thì đóng vai trò cực kỳ to lớn và quan trọng trong hành trình chữa lành, nhất là đối với sự chữa lành những tổn thương của tính nữ. Mỗi người đều mang 2 luồng khí, hay còn gọi là 2 luồng năng lượng. Đó là năng lượng tính nam và năng lượng tính nữ. Tương tự như là yin và yang thì cuộc sống sẽ cân bằng và hạnh phúc trọn vẹn khi mà 2 luồng khí này được cân bằng trong chính mỗi cá nhân. Năng lượng tính nam thì sẽ thiên về hành động, tức là doing, lý trí, bản ngã, sự cứng rắn, hà khắc, cái vỏ bọc và sự tự do bay nhảy. Còn năng lượng tính nữ thì ngược lại, sẽ thiên về sự tĩnh, tức là being, kết nối với trái tim, tâm hồn, sự sáng tạo, nuôi dưỡng, sự mềm mại như những làn sóng, muốn được yêu thương và muốn được bảo vệ, kết nối với sự ổn định. Tuy nhiên là do cái cuộc sống này quá khắt khe thì chúng ta thường nương nhờ tính nam để vật lộn, chống chọi lại cái sóng gió của cuộc đời. Hoặc là trong một số trường hợp thì tính nữ bị tổn thương, tức là bạn mất kết nối với đứa trẻ bên trong do ám ảnh của quá khứ, thì những người đó cũng sẽ sống theo lý trí và đạp đổ lên tất cả. Ví dụ như là khi mà bạn còn nhỏ thì ba mẹ bạn chia tay hoặc là cãi lộn, bạn sẽ bị ảnh hưởng hay là tổn thương về mặt tinh thần và tình cảm nghiêm trọng. Cái sự thiếu thốn tình cảm này sẽ ám ảnh bạn cho đến khi mà bạn trưởng thành và lập gia thất. Và khi mà bạn nuôi dạy chính con cái của mình thì bạn sẽ có xu hướng hoặc là quan tâm bảo vệ con mình thái quá, tức là trở thành the helicopter parents, mà chà đạp lên giới hạn hay quyền cá nhân của con, hoặc là quay về vết xe đổ của chính ba mẹ mình trước kia, tức là để cho con cái thiếu thốn tình cảm. Và cái vòng luẩn quẩn này truyền từ đời này qua đời khác với tên gọi là transgenerational trauma thì sẽ chỉ dừng lại khi bạn nhận ra cái pattern của mình và chữa lành cho chính bản thân mình trước. Nhưng tất nhiên là cái việc lạm dụng tính nam thì không có nghĩa là tính nam của bạn lành mạnh ha. Khi tính nữ bị tổn thương thì bạn sẽ không biết yêu thương, quý trọng bản thân mình, không nhận ra được những cái giá trị tốt đẹp mà mình vốn có, luôn tự so sánh bản thân mình thua kém với người khác, luôn bất an và sợ bị bỏ rơi. Vì vậy bạn luôn lo lắng, suy nghĩ quá nhiều về quá khứ hoặc lo cho tương lai mà quên mất được là mình nên cảm nhận cái sự hạnh phúc của thời điểm hiện tại. Và cái ví dụ sau thì có lẽ sẽ khiến bạn dễ hiểu hơn ha. Thì đã bao giờ bạn đang nói chuyện, cười đùa rất là vui vẻ với bạn bè hay người thân, rồi tự dưng bạn khựng lại và có cái luồng suy nghĩ là nhỡ mà có chuyện xấu xảy ra với mình trong lúc mà mình đang vui quá không nhỉ? Nếu mà bạn đã hoặc là đang có cái luồng suy nghĩ ấy thì xin chia buồn, đó là tính nữ của bạn bị tổn thương không hề nhẹ. Khi tính nam bị tổn thương thì bạn sẽ quá ích kỷ, chỉ muốn sống cho bản thân mình, vô cảm với cuộc sống và khắc nghiệt với những người xung quanh.
bạn sẽ có xu hướng bạo hành, gia trưởng, dễ nghiện ngập sa ngã và nghiện tình dục quá đà. Nhưng mà nói chung thì nếu một trong hai tính bị tổn thương, hoặc là cả hai cái tính nam và tính nữ này cùng bị tổn thương, thì bạn sẽ hoặc là nhận quá nhiều trách nhiệm về bản thân mình, hoặc là sẽ bỏ chạy ngay lập tức khi gặp khó khăn và luôn đổ lỗi cho hoàn cảnh. Sau khi đã tìm hiểu sơ lược về cái tính nam và tính nữ thì chúng ta hãy quay trở lại vấn đề thiền Ho'oponopono với mặt trăng nhé. Như các bạn đã biết thì tính nữ thì sẽ gắn liền với mặt trăng. Và ngoài ra thì 70% cơ thể chúng ta là nước. Và tất nhiên nước trong cơ thể chúng ta sẽ giống như nước biển, sẽ chịu về cái ảnh hưởng về chiều cường hay là thủy triều, tức là dưới sự ảnh hưởng của mặt trăng á. Vì vậy thì nếu chúng ta có thể nhờ cậy sức mạnh của mặt trăng để tự chữa lành cho tính nữ bị tổn thương thì đó là một ý tưởng không tồi, phải không nào? Và khi mặt trăng nói duyệt thì tất cả mọi thứ liên quan đến tính nữ và nước thì không thể nói không. Nhịp độ thay đổi năng lượng và tâm trạng của bạn, nhất là các bạn nữ, theo chu kỳ mặt trăng sẽ dao động khá nhiều và không hoàn toàn cố định về thời điểm. Nhìn chung thì chúng ta có thể đúc kết thành trăng non. Đây là thời gian thích hợp để bạn đặt ra mục tiêu gặt quả mới và nuôi trồng hạt giống cảm xúc. Trăng tròn hay là tuần trăng tròn là cái thời điểm mà cảm xúc của bạn dâng trào. Đỉnh điểm là đêm trăng tròn. Và ảnh hưởng của cái đêm trăng tròn thì có thể kéo dài đến 1 tuần sau ngày trăng tròn đó. Và đây cũng là thời gian mà bạn muốn tính nữ của bạn được tỏa sáng nhiều nhất. Nếu bạn tin vào sự phát triển tâm linh thì đây cũng là thời điểm mà năng lực tâm linh của bạn phát triển rực rỡ nhất. Và thứ ba đó là khi trăng lặn. Đây là thời gian mà cơ thể bạn muốn xả năng lượng ra để có thể gọi là nghỉ ngơi và chuẩn bị cho cái chu trình mới. Do đó nếu mà ở thời điểm trăng non bạn chót gieo hạt giống buồn thảm đau khổ thì khi trăng tròn sự đau khổ của bạn sẽ lên đến đỉnh điểm. Tuy nhiên là khi trăng lặn, cái tấm màn đau thương này sẽ không hề tan biến đi đâu, mà sẽ càng nặng thêm vì năng lượng của bạn đã suy yếu mà cảm xúc xấu lại đạt đến đỉnh cao tiêu cực. Và vào ngày không trăng thì bạn sẽ cảm thấy quá mức chịu đựng đó. Cái cảm xúc vốn tiêu cực cộng thêm sự chịu đựng quá độ sẽ tích hợp lại thành hạt giống độc hại siêu to khổng lồ và tiếp tục được gieo vào cái chu trình tiếp theo. Tức là nếu bạn không xả ra được cái sự tiêu cực hay là không được chữa lành thì xem chừng là cuộc sống của bạn sẽ không khác gì một cái chết chậm. Và ngược lại, nếu bạn gieo hạt giống vui vẻ, hạnh phúc thì bạn sẽ ngày càng hạnh phúc hơn sau mỗi chu kỳ. Vì vậy nếu mà bạn đã chót gieo hạt giống đau thương thì hãy thử áp dụng phương pháp Ho'oponopono kể trên để giảm bớt cái làn sóng đau thương ngay đi nhé. Nhớ lại hồi giữa năm 2019, khi đó thì mình đang trong giai đoạn bóng tối linh hồn, hay còn gọi là Dark Night of the Soul. Tức là có thể tóm lược là cái giai đoạn đen tối nhất trong cái linh hồn của mình, khi mà mọi nỗi đau từ khi còn nhỏ chưa được chữa lành, cộng thêm những cái cơn đau quàng nghiệp từ cái kiếp trước đều trồi lên cùng một lúc, và khiến cho cái nền tảng vốn đã quá thối rữa của mình hoàn toàn sụp đổ. Thì khá may mắn là sau sự sụp đổ đó khoảng vài tuần thì mình đã nhận được cái sự hướng dẫn của một nhà psychic, cái người mà sau này mình đã phát hiện ra là mình đã từng gặp bà ấy trong một vài kiếp trước của mình. Và bà ấy đã hướng dẫn cho mình cái phương pháp Ho'oponopono này. Từ khi áp dụng Ho'oponopono là vào bắt đầu giữa mùa trăng trong tháng 6 năm 2019 cho đến hết mùa trăng tiếp theo, thì bản thân mình đã chuyển sang một cái trạng thái mới vậy. Cái việc tập luyện theo phương pháp Ho'oponopono 1 ngày 2 lần và liên tục trong vòng hơn 1 tháng đã giúp mình giải tỏa được hơn nửa sự sợ hãi. Nghe rất uy lực và hiệu nghiệm, phải không nào? Ok, đến đây thì mình xin dừng cái mục Ho'oponopono Mantras này. Mình cũng muốn cảm ơn các bạn đã để tính nữ của chính các bạn được kích hoạt và tỏa sáng khi mà kiên nhẫn nghe hết mục chữa lành bên trên. Ok, và cảm ơn cả nhà và hẹn gặp lại các bạn lần sau với video về chai nước Thái Dương Lam Thủy nhé.